Lạnh quá, thật là lạnh, Lâm Thiến. Cảm giác như cả người đang ngâm trong nước đá. Muốn mở mắt ra mà không sao mở nổi. Định với tay kéo chăn nhưng tay chẳng nhấc lên được. Mình bị làm sao thế này? Cố gắng sức mở mắt ra. Trước mắt là một màn đêm tăm tối, bỗng một tiếng sấm vang rền. Ký ức xa lại tràn vào đại não, mình xuyên không rồi sao? Lại còn xuyên thành một con nhỏ lưu manh, nguyên chủ là Lâm Đại Nha. 4 năm trước bố mẹ hy sinh vì cứu con bò của đội sản xuất. Cô là con mồ côi liệt sĩ, mỗi tháng nhận 8 đồng tiền tuất. Bà nội Lâm Lão Thái cứ hở ra là đến đòi tiền. Không đưa là vác chiếu đến tận cửa cướp đồ. Lâm Đại Nha đành phải ru rú trong nhà không dám đi làm. Dần dần trở nên vừa tham ăn vừa lười biếng. Tay chân còn không sạch sẽ. Dù sao đồ lớn cô cũng chẳng dám lấy. Chỉ là vài cọng hành nhà này, vài tép tỏi nhà kia, rồi sang vườn rau nhà người khác hái trộm một ít, quậy phá khắp làng trên xóm dưới, danh tiếng cực kỳ tệ. Thật nhức mắt quá đi, lỗi lớn không phạm nhưng lỗi nhỏ thì liên tục. Đúng là bị thần xui xẻo vận vào người mà. Đang lúc than vãn mình số nhỏ, cúi đầu nhìn một cái, đây chẳng phải là món đồ lưu niệm mình mua khi đi du lịch Ngũ Đài Sơn sao? Tại sao chuỗi hạt này cũng theo tới đây rồi? Chẳng lẽ là không gian sao? Mặc kệ đi. Thứ theo được tới đây chắc chắn không phải hàng tầm thường. Nghĩ đến mấy bộ tiểu thuyết mạng từng đọc, đều là nhỏ máu nhận chủ, lập tức rạch ngón tay. Không gian của người ta là lãnh thổ rộng lớn. Linh điện linh tiền gì đó, sao của mình chỉ có mỗi cái bồ đoàn? Xung quanh toàn là sương mù. Lâm Thiến đi dạo một vòng, thấy chán ngắt nên thoát ra ngoài luôn. Đói quá đi, cái nhà trống vừa trống hoác này. Lâm Lão Thái, tôi đến rồi đây, đúng là trùng hợp thật. Đang ăn cơm mà, cô ta không phải chào hỏi đâu mà nhổ toẹt vào bàn. Chẳng nói chẳng rằng, bưng bát cháo lên hút sùng sục vào bụng. Con nhỏ lưu manh kia, mày làm gì đấy? Mày dựa vào cái gì mà đến nhà tao cướp đồ ăn? Mày cũng xứng sao? Không biết tự soi gương xem mình là ai à? Cô út à, tôi nặng bao nhiêu thì tôi không biết. Nhưng cô nặng bao nhiêu thì tôi biết rõ đấy. Tôi vừa nhầm tính cho cô rồi. Cả châu lẫn hộp không quá 2 cân đâu. Hả? Ý gì vậy? Cái gì mà cả châu lẫn hộp không tới 1 cân? Mọi người nhìn về phía Lâm Bảo Sinh, người có tiền đồ nhất nhà. Anh ta là con trai cả của bác cả, học hết cấp 2. Làm công nhân thời vụ ở xưởng gạch trên thị trấn, hiểu biết hơn người thường. Ý anh ta là... Lời này có nên nói không đây? Nói ra liệu có bị tác động vật lý không? Nói mau. Đừng có lắp ba lắp bắp làm người ta sốt ruột. Chính là cả tro cốt và hộp tro cốt nặng chưa tới 1 cân. Cái đồ xúc vật ôn dịch này. Cái đồ sao trời khắc cha khắc mẹ khắc cả người thân. Tao cho mày dám chu éo con gái út của tao. Tao tiễn cái đồ tiện nhân nhà mày đi luôn. Bà dám tác động tôi là tôi ăn vạ cả nhà bà luôn. Sau này tôi có nơi dưỡng già rồi. Nghe thấy bị ăn vạ cả nhà, Lâm Lão Thái vội vàng rụt tay lại ngay. Chỉ sợ chạm vào một chút là bị Lâm Thiến bám lấy. Lâm Lão Thái à, sao bà lại bảo tôi khắc người thân? Chẳng phải các người vẫn đang sống sờ sờ ra đó, chưa ai đang sốt sao? Tôi khắc ai chứ, cái nồi này tôi không đội đâu. Ai thèm làm người thân với mày? Từ khi bố mẹ đã khuất của mày ra đi, chúng ta với cái đồ tài tinh như mày chẳng liên quan gì nữa. Hóa ra là không có quan hệ họ hàng gì à? Thế sao bà lại lấy lương thực nhà tôi, lại còn mang hết chăn đệm với xong nồi bát đĩa, khuân hết về nhà bà rồi. Tháng trước tôi mới may một chiếc áo mới, vẫn còn đang mặc trên người Lâm Tú Tú kia. Hành xáo của các người chẳng phải là trộm cắp sao? Tôi có thể báo công an rồi nhỉ? Ai? Ai vào nhà mày trộm đồ hả? Cái áo đó của con gái út là tao may cho nó đấy. Lâm Lão Thái trợn mắt không thừa nhận. Mẫu vải đó của tôi là kiểu mới nhất đấy. Chỉ cần ra quầy hỏi xem bà có từng mua không, là bà lộ đuôi ngay. Nhìn xem cái nhà các người, thật sự là táng tận lương tâm, không làm chuyện con người mà. Đây không phải là muốn dồn tôi vào đường cùng sao? Lương thực tháng trước bị các người trộm sạch, tôi mấy ngày không có gì bỏ bụng. Xích nữa thì hẹo vì đói. Lương thực của tôi, cả nhà các người đều ăn cả rồi, đúng là một lũ tội đồ. Vừa rồi là tôi ăn lương thực của chính mình. Được rồi, bây giờ tôi cũng ăn xong rồi, có thể lên đồn công an trên thị trấn báo án rồi. Bao nhiêu năm nay, lương thực và đồ đạc các người nợ tôi cũng đến lúc phải trả rồi.
Lâm lão đầu dùng đạo hiếu để bắt chẹt. Lâm Thiến cười lạnh phản công. Vài câu nói đã lột trần bộ mặt giả tạo của nhà họ Lâm. Đại nha, chúng ta đều là người một nhà họ Lâm mà. Bà nội cháu dù có sai trái thế nào thì đó cũng là bà nội ruột, cháu không được bất hiếu. Lâm lão đầu, ông đừng có suốt ngày lấy cái mác người một nhà họ Lâm ra làm bìa đỡ đạn nữa, rồi cứ như con đỉa đòi bám lấy tôi mà hút máu. Nếu ông đã nói là người một nhà, vậy thì trả hết đầu cho tôi đi. Cũng không thể để các người cứ ăn cắp đồ của tôi mãi được. Và lại chuyện Lâm Tú Tú tay chân không sạch sẽ mà đồn ra ngoài thì danh tiếng của nó coi như tiêu đời. Cả nhà các người chẳng phải vẫn mong nó gả vào thành phố sao, để làm dạng danh tổ tông nhà họ Lâm các người đó. Mày dám nói bậy, tao xé xác miệng mày ra. Con gái út chính là vảy ngược của Lâm lão thái. Ai dám nói một câu không tốt là bà ta liều mạng ngay. Lâm lão thái, bà xem bà nói kìa. Ha ha ha. Chiêu này tôi cũng là học từ các người thôi. Cái danh khắc cha khắc mẹ khắc người thân chẳng phải do chính bà đồn ra sao? Nên học theo bà chắc chắn là không sai rồi. Lâm lão thái tức đến trợn ngược mắt, thở hồng hộc. Lâm lão đầu, ông cũng đừng lấy đạo hiếu ra đè tôi. Năm đó mất mùa đói kém không có lương thực, mẹ già của ông là bị các người bỏ đói đến mức hẹo. Cả cái làng này ai mà không biết chứ. Bàn chuyện đạo hiếu với tôi à? Trả lại câu nói của con gái ông cho ông đó. Ông xứng sao? Đúng là nực cười. Tay Lâm lão đầu tức đến run lẩy bẩy. Mày rốt cuộc muốn cái gì? Lâm lão đầu cũng không thèm diễn nữa, đôi mắt u ám nhìn chằm chằm Lâm Thiến. Nhưng Lâm Thiến đời nào sợ hãi. Mấy năm lăn lộn trốn công sở không phải để trưng. Trả lại đồ bấy lâu nay cho tôi. Không có đồ thì dùng tiền mà bù vào. Không đưa ra được thì tôi báo công an. Cho các người 5 phút. Sau 5 phút tôi sẽ gọi báo công an ngay. Ơ sao tín hiệu kém thế này? Đổi chỗ mới đi, đổi máy mới rồi thì máy cũ đâu? Đem đi thanh lý rồi. Lên đời máy mới chẳng tốn bao nhiêu tiền. Chiếc iPhone 15 của tôi, bản to dâu mắc thú cũ được hơn 5 triệu đấy. Có uy tín không? Tất nhiên rồi. Công ty niêm yết hơn 2.000 cửa hàng toàn quốc. Hơn nữa chỗ đó thu cả túi sách, đồng hồ, điện thoại. Cái gì cũng thu, rất toàn diện. Đừng vứt máy cũ lung tung, tôi khuyên nên đi thu cũ. Giờ không phải do các người quyết định nữa, tôi sẽ lên công xã tố cáo các người ngược đãi con mồ côi liệt sĩ, rồi ra đồn công an kiện các người tội trộm cắp. Đừng có lôi cái giọng cùng họ Lâm ra đây với tôi. Mấy cái chuyện đạo hiếu này nọ với tôi chẳng có tác dụng gì đâu, toàn là lời thừa thãi. Nhớ đấy, 5 phút. Bắt đầu tính giờ, quá hạn không đợi. Lâm lão đầu nghiến răng nghiến lợi. Ác, lần này con danh này ác thật. Bà nó ơi, tính với nó đi. Xem đưa cho nó bao nhiêu lương thực và đồ đạc. Tôi không đồng ý, tại sao phải đưa cho nó? Thằng hai chẳng lẽ không phải con mình? Không phải mình sinh ra, không phải mình nuôi lớn sao? Nó không phải nên phụng dưỡng mình lúc già sao? Nó hẹo rồi thì con cái nó phải thay nó phụng dưỡng chứ. Tôi có thể phụng dưỡng các người mà. Lâm lão đầu và Lâm lão thái nghe cô nói vậy, mắt sáng rực lên. Đến đây, chúng ta gọi cả đại đội trưởng đến làm chứng cho chúng ta. Hà, chúng ta viết thêm một tờ cam kết, giấy trắng mực đen ghi rõ thế này: nếu có ngày Lâm lão đầu và Lâm lão thái chẳng may con cháu đang xuất sạch sành xanh, thì đứa cháu gái này sẽ phụng dưỡng các người. Hai người thấy thế nào? Ông. Cái đồ bất hiếu nhà mày, sáng sớm ngày ra đã đến tận cửa chọc tức ông bà mày. Lâm đại bá cũng giận dữ lườm Lâm Thiến. Tìm đại đội trưởng thì tìm, cứ như ai sợ mày không bằng. Chẳng phải nó đang rủa cả nhà mình đang xuất hết sao? Mẹ nói đúng rồi, đúng là cái thứ sao chổi. Tao không tin cả nhà này lại bị một con danh con rất mũi. Bố ơi, bố đừng giận. Con biết người ở nhà cũ chẳng ra gì mà. Hôm nay con đến để đàm phán, nếu đàm phán không xong, bố cứ việc xử lý bọn họ. Lâm Thiến nhìn về phía khoảng trống bên cạnh bàn, tự nói một mình: mày bớt giả thần giả quỷ đi. Bây giờ đang bài trừ mê tín dị đoan phong kiến. Cái thứ như mày, bọn ta có thể trói mày giải lên đội sản xuất để giáo huấn đấy. Tưởng là bắt thóp được con danh này, nào ngờ một cái bát trên bàn vút một cái đã biến mất tiêu.
Sau đó xoảng một tiếng vỡ tan trên tường. Á, có ma. Bố ơi đừng đập nữa, đừng đập nữa. Trong số bát này, con có cả đồ của nhà mình nữa mà. Tí nữa con còn phải mang về, bố đập hết sạch rồi. Thì con lấy gì mà mang về đây? Các người nhìn xem đã làm bố tôi tức đến mức nào rồi. Tôi nói cho các người biết, những việc các người đã làm với tôi, bố mẹ tôi đều đang nhìn thấu hết đấy. Nếu các người còn dám giở trò xấu, cướp đồ của tôi, thì bố mẹ tôi sẽ tiễn các người đi luôn. Tôi không ăn đâu. Xử lý đứa nào hay đứa nấy. Dù sao cả nhà các người cũng chẳng có ai tốt lành gì. Thằng Nghị à. Con về rồi sao? Dẫu cho Lâm lão đầu tâm cơ thâm hiểm cũng bị dọa cho khiếp vía. Nói năng lắp bá lắp bắp, không làm việc khuất tất, thì chẳng sợ mà gõ cửa. Ông ta làm chuyện thất đức thì sao mà không sợ cho được. Bố tôi hỏi các người đồ có trả không? Tiền có trả không? Trả hết. Lúc này Lâm lão thái cũng không dám mạnh mồm nữa. Người già rồi là sợ đắng xuất nhất. Vạn nhất thằng Nghị không vừa ý mà tiễn bà ta đi thì tính sao? Bố tôi bảo ông phải thề. Được. Tôi thề sau này không bao giờ đến chỗ anh để kiếm trác nữa. Nếu chúng tôi còn dám đến nữa thì nói không nên lời. Ông ta không dám thề, sợ bị ứng nghiệm. Dù sao giữa ban ngày ban mặt còn gặp ma, thì còn chuyện gì là không thể xảy ra chứ. Tôi thề. Bố tôi bảo rồi, ông ấy nói một câu, ông nói theo một câu, tôi nhắc lại cho ông nghe. Tôi Lâm Thiết Trụ xin lập lời thề. Nếu sau này còn dám quấy rối, hãm hại, tính kế Lâm đại nha. Thì cả nhà sẽ không được ra đi thanh thản, hồn phi phách tán, đời đời kiếp kiếp không được đầu thai. Nói đi chứ, bố tôi đang nhìn ông kìa. Thì cả nhà không được ra đi thanh thản, hồn phi phách tán, đời đời kiếp kiếp không được đầu thai. Được rồi, dù sao bố mẹ tôi cũng đang đứng bên cạnh nhìn đấy. Chắc là các người cũng không dám lừa dối tôi đâu. Ai cha, bố tôi bảo là ông ấy cũng có chút luyến tiếc ngôi nhà cũ này. Dù sao đây cũng là nơi ông ấy trưởng thành, vẫn còn chút tình cảm. Đêm nay bố và mẹ tôi sẽ ở lại đây. Chẳng phải nhà của tôi là của ông ấy sao? Ông ấy bảo không muốn ở đó. Nhà cũ này rộng rãi, ở phòng nào cũng được hết. Dù sao họ cũng không cần giường, đông người cho náo nhiệt. Đêm đến muốn đi dạo đâu thì dạo. Mày nói với bố mày đi. Nhà của mày chúng tao sẽ giúp sửa lại, nên đừng có ở chỗ tao nữa. Lâm lão thái đã sợ đến mất mật. Vừa nghe vợ chồng lão nhị muốn ở lại đây, thế sao mà được. Bố tôi bảo không ở đây cũng được, nhưng phải khiến ông ấy hài lòng. Các người hiểu ý gì không? Nào. Đồ trong nhà mày cứ tự mà lấy. Đồng ý sớm từ đầu có phải xong rồi không? Tự dưng lại muốn chịu khổ. Lâm Thiến cũng không khách sáo, nào là lương thực, rau củ, trứng gà, dầu muối mắm dặm. Tóm lại cứ thứ gì dùng được là lấy một nửa. Lấy gần xong, một bàn tay xòe ra trước mặt Lâm lão thái. Làm cái gì? Tiền, bố tôi bảo muốn đòi các người 200 tệ. Cái gì? Mày định lên trời à mà đòi 200? Lâm lão thái bị con số này làm cho kích động, đến nỗi quên cả sợ hãi. Đồ đạc nhà mày cũng chẳng đủ bù cho những thứ mày lấy của tao lúc trước đâu. Những thứ tôi lấy của bà làm gì đến 200 tệ chứ? Chỉ có 20 tệ thôi, lấy thì lấy, không lấy thì thôi. Lão nhị không hài lòng thì cứ bắt tao đi luôn đi. Lâm lão thái đúng kiểu thà bỏ mạng chứ không bỏ tiền. Thôi được rồi, chuyện này tôi quyết, tôi sẽ giải thích với bố. Bà đưa tôi 20 tệ đi. Lâm lão thái lôi ra 2 tờ đại đoàn kết đưa cho Lâm Thiến. Lâm Thiến cầm lấy nhưng kéo mãi không ra. Lâm lão thái tiếc của không nỡ buông tay. Mẹ tôi đang đứng ngay cạnh bà kìa. Bà già hét lên một tiếng, nhảy dựng lên cả thước. Khổ chưa, cứ thích tự chuốc họa vào thân. Lão đâu, lão thái. Mai đi sửa nhà cho tôi đấy nhé. Đêm nay bố mẹ tôi sẽ ở lại đây. Họ bảo rồi đấy, bao giờ sửa xong nhà cho tôi thì họ mới chịu về. Lâm Thiến về đến nhà, liền nhanh chóng đem những thứ đòi được từ nhà cũ thu hết vào không gian. Chiêu giả thần giả quỷ tạm thời đã lừa được nhà cũ.
Nhưng sau này thì sao? Đi làm đồng chắc chắn không ổn. Tôi chẳng chịu được cái khổ ngoài ruộng đâu. Nắng mùa hè thì lại còn độc. Nguyên chủ vốn đã đen rồi, phải tút tát lại thôi. Lấy lại nhan sắc rồi tiền tuất vẫn còn lĩnh được 2 năm. Dựa vào khoản này, cuộc sống có tốt một chút người ta cũng chẳng nói được gì. Ồ, có cách rồi, trong thôn chẳng phải có mấy đứa nhỏ đi cắt cỏ lợn sao? Một gùi cỏ lợn được 1 điểm công. Vậy thì tốt quá, đi cắt cỏ lợn thì được lên núi, trên núi có biết bao nhiêu là đồ tốt. Cứ thế mà vơ hết vào không gian thôi. Đem ra chợ đen mà bán, cộng thêm 8 đồng tiền tuất mỗi tháng, hoàn toàn có thể sống sung sướng. Nguyên chủ mới học hết lớp 4, vẫn phải tiếp tục học lên cấp 2. Bằng tốt nghiệp cấp 3 nhất định phải lấy được. Năm 77 nhất định phải tham gia cao khảo để đỗ đại học. Rời khỏi thôn Dương Thụ. Tính xong kế hoạch sơ bộ, Lâm Thiến bắt đầu nghiên cứu không gian. Nếu nghiên cứu thấu đáo, tối nay có thể đến nhà cũ một chuyến. Dù sao thì cũng nói là bố mẹ nguyên chủ đang ở đó rồi. Không làm ra chút động tĩnh, em là bọn họ không tin. Phải hù một trận thì mai họ mới ngoan ngoãn đến sửa nhà. Việc điều khiển không gian này dựa vào tinh thần lực. Vậy giờ thử tinh thần lực xem sao. Cô ở trong không gian, nhìn một cái chậu ở bên ngoài, dùng tinh thần lực điều khiển nhưng không hút hẳn nó vào. Dùng khoảng 1/2 tinh thần lực, cái chậu bay lơ lửng giữa không trung. Chỉ là làm vậy rất đau đầu, cô liền lách người ra ngoài. Thử thu đồ từ khoảng cách vài mét, kết quả là trong vòng 10 mét thì thu vào được, ngoài 10 mét thì không thể. Lần tới bắt thử con vật sống vào không gian, xem dùng tinh thần lực trong không gian có xử lý được nó không. Đợi khi lên núi, sẽ mang thêm đất vào không gian, rồi trồng rau, trồng lương thực, nuôi thêm ít gà nữa, để thực hiện tự do ăn thịt ăn rau. Chỗ dư thừa thì đem ra chợ đen mà bán. Giờ chỉ cần đợi trời tối để đến nhà cũ, hù dọa đám người ở đó một chút, sẵn tiện kiếm chút đồ ví dụ như gà. Lâm Thiến cười nham hiểm, Nhị lại tử, thơm thật đấy. Ban đêm, Lâm Thiến đến sau vườn nhà họ Lâm vì sợ để lại dấu chân, nên dùng sức mạnh tinh thần để di chuyển. Người nhà họ Lâm nghe thấy tiếng gà kêu cục tắc sau vườn, tất cả chạy ra phía sau, thì thấy một con gà đang giãy giụa giữa không trung. Đột nhiên con gà biến mất, rồi đến con thứ 2, con thứ 3 cũng biến mất theo cách tương tự. Sự kinh hãi bao trùm lấy nhà cũ họ Lâm. Lão Nhị, cầu xin con tha cho chúng ta, bố quỳ xuống lạy con. Bố biết sai rồi, ngày mai sẽ đi sửa nhà cho con ngay. Đảm bảo sẽ khiến con hài lòng, cho cả nhà một con đường sống đi. Cầu xin con đó. Lâm Thiến thấy hiệu quả khá tốt, ngoan ngoãn ở trong không gian không gây chuyện nữa. Sáng sớm nay tôi thấy nhà Lâm Thiết Trụ kéo nhau sang nhà Lâm Nhị lại tử, trên tay còn cầm theo dụng cụ nữa. Bà nói xem có phải Nhị lại tử lại làm gì rồi không? Người nhà họ Lâm kéo sang đó tính sổ rồi. Tôi cũng thấy rồi, mặt mày ai nấy đều hầm hố. Đi thôi, chúng ta cũng đi xem náo nhiệt đi. Xem cái gì mà xem, hôm qua mưa không lên đội. Việc đồng áng còn nhiều thế kia, hôm nay mà không đi, đại đội trưởng sẽ đuổi đánh cho xem. Nhà cũ họ Lâm không đi làm, không biết đại đội trưởng có biết không nhỉ? Cái đó ai mà biết được, cũng chẳng liên quan gì đến chúng ta. Đừng có lo chuyện bao đồng. Người nhà họ Lâm trong thôn này nhân duyên chẳng tốt đẹp gì. Lâm Lão Thái cùng 2 cô con dâu ở trong thôn, suốt ngày ngang ngược hống hách, chẳng ra dáng con người, cả thôn ai mà không cười nhạo. Cộng thêm cái danh tiếng của Lâm Đại Nha thì đúng là họa vô đơn chí, nên chẳng có mấy ai qua lại với nhà cũ họ Lâm. Đi làm điểm công thôi. Trời đất, nhìn ai nấy đều phờ phạc mặt mày vàng vọt, còn thắm mắt đen xì, trông như mấy cương thi trong phim Hồng Kông. Không ngờ tối qua bắt vài con gà mà lại có hiệu quả này. Đám người biếng kia sao giờ mới tới? Mặt trời lên đến đỉnh đầu rồi, còn muộn chút nữa là có thể ăn cơm tối luôn rồi đấy. Bà già này đứng đây đợi các người suốt 2 tiếng đồng hồ. Cái đồ con danh mất dạy. Các người cũng về rồi à ái cha? Tối qua ở lại nhà cô có thoải mái không hả?
Hi hi, cũng được nhỉ, vậy thì tốt. Vậy thì tốt rồi. Chỉ cần các người thích thì ở bao lâu cũng được. Muốn khi nào về nhà thì khi đó hãy về. Phải để hai người thật sự thư thái mới được. Lâm Lão Thái há hốc mồm ra đó, mới chửi được một nửa câu. Nửa câu sau không dám chửi nữa. Làm cái gì thế? Vờ hết đi, sao còn làm mất thời gian vậy? Từng đứa một, bảo không nghe đây không sợ. Toàn là lũ vô dụng. Ngớ ngẩn hết cả rồi, tôi nói cho các người biết nhé. Hôm nay sửa tường báo trước. Bố tôi nói rồi, tường này phải cao 2,5 mét. Độ dày 2 thước. Cái gì? Nhà ai lại xây tường dày thế này? Cao thế này nữa, cô định xây thành trì à? Đây là bố tôi nói đấy, không hài lòng thì đi mà bảo ông ấy. Được rồi, làm việc đi, đừng có đứng ngây ra đó nữa. Mau tay mau chân lên đi. Lâm lão đầu lên tiếng. Chỉ cần lão nhị hài lòng không về quấy phá nữa thì bây giờ ông ta cam chịu vất vả. Lâm Thiến sắp xếp việc xong liền bĩu môi lườm mọi người một cái, quay người đi, trong lòng vô cùng khoái chí. Cái đồ sao chổi, Lâm Lão Thái lẩm bẩm một mình, sợ tiếng to quá lão nhị lại nghe thấy. Bà ta lẻn vào căn phòng chưa sập của Lâm Thiến. Cái đồ con dành chết tiệt này giấu đồ ở đâu rồi? Trong phòng chống huyết chẳng có gì cả. Lâm Lão Thái hơi ngẩn người, không còn cách nào. Mỗi lần bà ta đến nhà Lâm Thiến vơ vét đã thành thói quen. Cứ đến đây là phải xông vào phòng trước. Làm cái gì đấy? Đi làm việc đi. Lâm Lão Thái làm việc xấu nên chột dạ, cộng thêm việc đang quá tập trung. Lâm lão đầu đột nhiên quát một câu, làm bà lão giật bắn mình. Ôi giời ơi, mẹ ơi! Cái lão già chết tiệt này, ông làm tôi sợ chết khiếp rồi. Ông xem, mấy thứ đồ hôm qua con danh đó để đâu rồi nhỉ? Bà ngốc à, nó biết hôm nay chúng ta đến. Chả lẽ không mau chóng giấu đồ đi sao? Đợi bà đến cướp chắc. Trước đây bà thế nào bà không tự biết à? Này, tôi bảo này lão già, trước đây đồ của nó tôi lấy không ít đâu. Ông cũng đâu có nói gì. Đồ thì ông hưởng, tiếng tốt ông mang, còn bao nhiêu tiếng xấu thì bắt tôi gánh hết. Ra ngoài làm việc đi. Toàn nói mấy lời xối quẩy, bà không sợ thằng hai nghe thấy à? Lâm lão Thái bĩu môi, quay người đi thẳng ra ngoài. Lâm lão đầu xa sầm, gương mặt già nua nhiều mắt lại. Con danh này lần này lạ thật. Dù là chuyện gì thì sớm muộn cũng sẽ rõ thôi. Lâm Thiến không hề biết sau khi cô đi những người đó nghĩ gì. Dù sao cô cũng đã thu hết đồ vào không gian rồi, để Lâm lão Thái đừng hòng động được dù chỉ một sợi lông. Lúc này cô đang đi tới nhà ông lão Lý, vừa đi vừa rầu rĩ. Sáng ra rửa mặt 2 lần mà nước vẫn đen ngòm, chẳng thể nào rửa sạch nổi, phải đi kiếm ít đồ dùng sinh hoạt mới được.